ổ than non các bạn. Than non này cũng cuối mùa à. Trong này 2 em trống 1 em mái, rất là vàng. Có cái hơi nhỏ con nè, cuối mùa nè, hơi nhỏ con nè. Này mái quá. Đây 1 em trống nè. Đây em trống. 1 trống, 2 trống và đây là em mái. Than cuối mùa rồi các bạn.